Tiếp đến con xin đảnh lễ tất cả các vị Phật và đảnh lễ Pháp. First of all, I would like to pay homage to the Buddha Shakyamuni, and second of all, I would like to pay homage to all the Buddhas and the Dharma. Hôm nay con xin là trình bày, hay là chúng tôi xin trình bày đề tài The Monkey Mind and Reality. So today I would like to present to you on the subject the monkey mind and reality. Monkey mind trong tiếng Pali có nghĩa là pa-pancha, hay còn có một cái nghĩa khác nữa gọi là hí luận. Hí luận là một cái tâm vọng động của con người liên quan đến tham-sân-si, vì do không thấy được cái thế giới thật. Và vì vậy cho nên kết quả là khổ đau. So the monkey mind in the Pali language is pananacha, right? Pa-pancha. Yeah. Pa-pancha. Papancha. And what the monkey mind or papancha refers to is actually proliferation. And proliferation is actually the mind that is always moving, in the wrong directions, and it is due to the three poisons, and due to that, we ended up with the results of suffering. Due to the three poisons, so we don't really see the world as it is. Vì vậy vấn đề của chúng ta là mình thay đổi cái nhận thức. Thay đổi cái nhận thức đây nghĩa làm sao chúng ta thấy được cái thế giới thật, không ngang qua những cái lăng kính ảo giác của các cái là hí luận, là vọng tưởng. Và nhờ vậy mà chúng ta sẽ thoát khỏi khổ đau và đạt được cái hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. So what we need to do here is to try to change our perception. We do not want to look at the world through the lenses of illusions anymore. We don't want to look at the world through the through the lenses of perceptions, wrong perception. And through that, if we can do that, then we'll be able to liberate ourselves from suffering and to gain happiness right at this moment. Reality là, hay chúng ta nói một cái từ khác là thế giới thật. Và cái thế giới thật này là nó ngang qua cái sáu giác quan của mỗi con người. Hắn tạo nên là một cái thấy biết, nhưng mà cái thấy biết này là không bị những cái yếu tố tâm lý chủ quan là can thiệp vào. Và chính nhờ vậy mà con người là thoát khỏi là khổ đau. Và Đức Phật sẽ dạy cho chúng ta nhiều cái phương pháp để chúng ta thấy được cái thế giới thật đó. So when we talk about reality, here we want to talk about the real world as it is, and another word for reality is the real world as it truly is. So through our six senses, we would like to look at the world without having affected by our subjective mind. And so the Buddha has taught us many methods so that we will be able to really see the world as it is without being affected by the subjective mind. Trước tiên khi nói đến cái tâm khỉ vườn hay là pa-pancha này thì bản thân chúng tôi đã từng có nhiều kinh nghiệm. So first of all, before we talk about this monkey mind, which is papancha, I myself have had many experience in the past. Khi còn nhỏ, khi đang còn học tiểu học, chúng tôi thường hay là suy nghĩ và thường hướng lên trời và cảm nghĩ rằng có lẽ mình từ đó và mình hạ giới xuất hiện trên trần gian này. So talking about my own monkey mind when I was young, I used to look up at the sky thinking that, I must have come from the heavenly realm and I came down here, but that was when I was very young and I was in elementary school at that time. And là
Và khi chúng tôi đang còn nhỏ thì chúng tôi thường là suy nghĩ, mặc dù lúc đó học tiểu học thôi, nhưng mà chúng tôi là thường suy nghĩ nay mai rồi mình sẽ làm gì. Ồ, nay mai mình sẽ có vợ, đúng. Có vợ rồi sẽ làm gì? Có vợ rồi sẽ có con, đúng. Có con rồi sẽ làm gì? Có con rồi là phải lo đi kiếm tiền. Thế rồi là sự việc nó sẽ như thế nào? Sự việc rồi cứ theo thời gian, và rồi mình lớn tuổi mình sẽ chết trước. Và khi mình chết trước vậy thì vợ con sẽ rất là khổ đau. Và rồi trong khi làm công việc thì đâu có phải là đều đặn như vậy. Có lúc rồi sẽ thất nghiệp, và khi thất nghiệp rồi lấy tiền đâu mà nuôi vợ con. Và rồi khi làm đều đặn là như vậy, công việc đang trôi chảy vậy, nhưng lỡ may tai nạn, mình bị gãy chân, cụt tay, thất nghiệp rồi thì lấy tiền đâu mà nuôi vợ con. Vì vậy cho nên rằng chúng tôi nghĩ rằng có lẽ tốt hơn là mình không nên lập gia đình. So then the monkey mind went on when I was young, even though I was just in elementary school at that time. I was thinking on and on, well, what will I be doing in the future when I grow up? Well, maybe I will get married, I will have a wife, right? Well, then after you have a wife, then you have to have children, right? And then after you have children, then you have to go and make money to raise the family, right? And then on and on and on. And then what's going to happen then? As I grow old, I will pass away first. And if I pass away first, then what's going to happen to my wife and my children? And then I was thinking on and on again about the job that I will have. I would say, well, not all the time you will have a job. One day maybe you will get fired, and then you won't have a job anymore. Then who's going to support your wife and your children? And then what if while doing the work, then you have some sort of an accident, and then your feet and your hand got cut off due to the accident, and who's going to work to support your wife and your children? And then on like that, I kept thinking about all these things, and so that's how the monkey mind works. Và có những bữa cơm ngồi ăn chung với mẹ, và lúc đó chúng tôi là nghĩ rằng bây giờ mình đang ăn với mẹ, ăn cơm với mẹ rất là hạnh phúc, rất là vui sướng. Nhưng rồi thời gian tới, mẹ lỡ, mẹ già, mẹ chết, rồi mình sẽ tìm mẹ lỡ đâu. And then there were many times when I was having a meal with my own mother, I started to cry and became very emotional. And I was thinking, well, right now I'm having this meal with my mother. I'm feeling so much happiness when she's here with me. But then time will pass, and then she will also pass. She will die. She died, and where can I find her at that time? Và khi lớn lên một tí nữa, vào thời gian là trung học, chúng tôi thường hay là tìm những nơi là vắng, chẳng hạn như nhìn cái dòng sông là đang trôi chảy, hoặc nhìn lên bầu trời, và suy nghĩ rằng mình mong rằng mình có thể tìm ra một cái gì đó, và từ cái đó mình có thể giải thích được cái bí mật của cái vũ trụ này. So then when I grew a little older, when I was in high school, sometimes I would go to places that are isolated. I would look at the sky, and then I would look at the river, and I would hope, I have this great hope that maybe I will be able to discover something, and based on this something that I will discover, it will help me to explain about the secret of the universe. Và vào cái thời kỳ còn nhỏ đó, chúng tôi thường đi sinh hoạt gia đình Phật tử ở trong một cái ngôi chùa là gần nhà. Thường vào mỗi chiều Chủ nhật như vậy, chúng tôi đến tụng kinh niệm Phật. Và rồi chúng tôi thường hay thắc mắc trong kinh điển nói cái gì. Và khi chúng tôi
thấy cái bài kinh thường hay tụng đọc đó là Bát Nhã là tâm kinh. Và trong đó là khi đọc chúng tôi thấy rằng cái gì mà sắc tức thì không, không tức là thì sắc, vân vân. Và khi chúng tôi hỏi nghĩa các cái vị là đàn anh là đàn chị á, thì không ai giải thích được hết. Và lúc đó chúng tôi thấy rằng như vậy là kinh điển Phật giáo có lẽ là một thứ là chớ chữ. Vì vậy cho nên chúng tôi mặc dầu sinh hoạt trong ngôi chùa, nhưng mà không bao giờ chúng tôi tin vào là kinh điển là Phật giáo. And then also when I was young, my monkey mind continued to proliferate. I was working, I was participating in the Buddhist family for the youth in a temple close by my house. And then every evening we would go to the temple and we would chant the sutra. And then I came across the Heart Sutra, the Pashaparamita Sutra, and I read the sentence about form is emptiness and emptiness is form. Then I didn't understand what it was, so I went to some of the older Buddhist brothers and sisters in the youth group, and I asked them to explain to me what it is, and they could not explain what it means to me. And then I kept thinking, oh well, maybe the Buddhist sutras are just a way to play with words, but they don't really mean anything. And then even though I participated in the youth group in a Buddhist temple, I did not believe in the sutras. Nghi ngờ rằng kinh điển Phật giáo không có lợi ích. Tuy nhiên chúng tôi vẫn là tiếp tục là sinh hoạt Phật vì cái là tình cảm, vì cái tình cảm là tôn giáo. Nhưng rồi chúng tôi sau đó thường hay tìm những cái quyển sách về triết học ở ngoài đời, và chúng tôi nghĩ rằng có lẽ triết Tây phương sẽ giúp cho mình tìm thấy được một cái gì là bí mật đó. Nhưng mà càng đọc sách, chúng tôi tìm bất kỳ những cái quyển sách triết nào để chúng tôi hy vọng rằng ngang qua những cái quyển sách triết đó là mình có thể tìm ra, cảm nhận được cái bí mật của là vũ trụ. Nhưng mà càng đọc thì càng rối ren, và càng đọc thì đầu càng nhức. So I have a lot of doubts. I had a lot of doubts about the sutras. I'm not sure whether they are really beneficial or not. But I continue to participate because it was due to my feelings about the religion. So then I start to look for books, especially Western philosophy books, to read. I hope that through these books on Western philosophy, I'll be able to find a way to discover the secret of the universe. So I try to look for all sorts of books on philosophy, but the more I read, the more I became confused. Và những cái suy nghĩ là monkey mind đó cứ tiếp tục ở trong con người của chúng tôi, cho đến một lúc vào năm 20 tuổi, chúng tôi gặp được Hòa Thượng Thích Minh Châu. Lúc đó là viện trưởng đại học là Bằng Hành vào năm 1973. Và chúng tôi khi học cái bộ môn con người và xã hội thì cái bài học sau cùng đó là niệm hơi thở vào, niệm hơi thở ra. Tiếng Pali nói là Anapanasati. Và khi mà tiếp cận, khi mà thấy được có cái bài kinh này á, thì trong người chúng tôi lúc đó cảm nhận có lẽ đây là cái mà mấy lâu nay mình đang đi tìm. So the monkey mind and my conceptual thoughts continue on and on and on until I turned 20 years old and I met my root teacher, the great venerable Thích Minh Châu. He was at that time the rector of the university called Hành, Buddhist Institute. I met him in 1973, and there was one of the classes that I had to take was called the human being and the society. And on the very last lesson in that class, he introduced us to the Anapanasati Sutra, which is the sutra that concentrates on the breathing meditation.
And when I saw this sutra, then I immediately felt, wow, I think this is what I've been looking for. Và sau cái bài giảng ngày hôm đó thì lúc đó là Viện trưởng Thích Minh Châu tuyên bố với lớp học rằng bắt đầu từ ngày mai chúng tôi sẽ tổ chức một cái khóa thiền cho tất cả là sinh viên trong vòng là 3 tháng. Và thế rồi là cái khóa học ban đầu rất là đông, và ban đầu là cái khóa học đó chúng tôi đếm cũng khoảng là hơn 150 người. Nhưng mà đến cái tuần cuối cùng thì còn vỏn vẹn lại đâu khoảng là 10 người mà thôi. Thế rồi là sau cái khóa học đó thì tiếp tục liền là một cái khóa học thứ hai cũng là 3 tháng. Và cái số lượng người học cũng tương tự là như thế. Ban đầu rất là đông là sinh viên. Nhưng mà thế rồi đến cái tuần cuối cùng của tháng thứ 3 thì chỉ có vỏn vẹn khoảng là 10 người. So then, after the last lesson, the Great Venerable Thích Minh Châu announced to the whole class that starting tomorrow, he's going to start a meditation retreat based on the Anapanasati Sutra. And it's going to last for 3 months. So in the beginning, there were many students. I counted them, and there were like maybe 150 students who participated in the meditation retreat. But then, before it ended, in the last week before it ended, there was only 10 students left. And then after that, my teacher started another 3-month retreat on the same meditation techniques. And again, in the beginning, there were many students sign up. And then again, at the end, there was only 10 people left. Và có thể nói là chúng tôi là cái người duy nhất là khi mà học cái hay là tập cái pháp môn là niệm hơi thở này, chúng tôi rất là thích thú. Và là cái người có thể nói cái người duy nhất không có từ bỏ, nghĩa là học khóa 1 xong, tiếp tục học khóa 2, tiếp tục học khóa 3 và cứ tiếp tục là như vậy. Và khi mà đến khoảng khóa thứ 4 thì Hòa Thượng Thích Minh Châu này đã nói với chúng tôi rằng bây giờ anh, vì lúc đó chúng tôi chưa xuất gia, chúng tôi đang còn là sinh viên, đang còn để tóc dài. Và thế rồi Hòa Thượng đã nói với chúng tôi rằng anh này mà là anh Kính, bây giờ anh phù với tôi để mà hướng dẫn lớp thiền là được không? Phù với tôi ở đây có nghĩa rằng đi sửa những cái tư thế cho những sinh viên ngồi lưng không được thẳng, thì bây giờ sửa lại cho thẳng. Gương mặt mà chẳng hạn như ngồi không nhìn thẳng, cúi xuống thì tới là nâng cằm lên. Đó, những cái công việc để hỗ trợ cho là viện trưởng trong những cái lớp về thiền tập đó. So, of all the students who participated in this meditation classes, in these meditation classes concentrating on the breathing, it seems like I was the only one who had the greatest interest in this meditation technique. I would not give up. I went on from the first class to the second class to the third class to the fourth class, and then by the time the fourth class started, the Great Venerable Thích Minh Châu told me, well, he called me over and he said, well, you need to help me from now on to be like maybe a guide to some of the new beginners. At that time, I was not an ordained member yet. I was still a student, and I still had my hair very long. So he wanted me to help him to make corrections to the postures of the meditators, the beginners. Like for example, if they sat with their back not so straight, then I'm supposed to go over and straighten their back up. If they were sitting and their chin was like lowering it down a little too much, then I need to come over and raise their chins up. So I had to help my teacher in those kind of things. Và trong cái thời gian là tập thiền đó, lẽ dĩ nhiên là cái tập thiền đó là phụ, mà cái lớp học ở bên dưới là lớp học chính, vì lớp thiền đó nó diễn ra từ 6 giờ đến 7 giờ sáng, và sau đó chúng tôi phải xuống lớp để mà học. Thì trong thời gian vài tháng tập thiền đó, chúng tôi đã có phát hiện ra là có những cái thay đổi trong cơ thể rất là tích cực, chẳng hạn như là mồ hôi tay ướt này, rồi hồi hộp này, và rồi là không tập trung này, ngồi học cầm quyển sách về mà nó rớt xuống khi nào là không hay này, và ban đêm thường hay nằm ngủ chiêm bao là mỏng mì, và toàn những cái giấc mơ mà nó không đầu không đuôi,
không có là rõ ràng. Và tất cả những cái triệu chứng là tiêu cực là như vậy á, thì nó biến mất khoảng là 5-6 tháng sau khi mà chúng tôi bắt đầu tập. So we always did meditation in the morning from 6 to 7 a.m. in the morning, and then after that we would go downstairs to attend the main classes. So before I started meditation, I had many symptoms that I think are kind of negative. Like I would get sweaty hands, and then I would get dreams that are not clear. Sometimes when I was holding a book in my hand to study, I could not concentrate, and the book would fall off my hand, fall out my hand without me knowing about it. And then so there are many symptoms in my body that seems to be negative. I feel anxious a lot of times, but after practicing meditation for 5 to 6 months, and then all those negative symptoms seems to lessen and lessen. Và thay vào những cái là cái triệu chứng tiêu cực đó, bản thân chúng tôi đã thể nghiệm được nhiều cái trạng thái tâm rất là trong khi mà ngồi thiền vậy, chúng tôi cảm giác là mình như là bay lơ lửng giữa không, và hình như không còn có cái thân nữa. Và rồi sau khi thiền xong là 7 giờ chúng tôi xuống lớp học liền, và vì không có kịp ăn sáng, nhưng mà cái cảm giác lâng rất là hỷ lạc đó, là quý vị biết cái cảm giác này nó rất là sung sướng và nó nhẹ nhàng thanh thoát. Mặc dù không ăn sáng, nhưng mà rồi khi mà xuống lớp học ngồi 4 tiếng học, và 4 tiếng học là chúng tôi ngồi rất là yên tĩnh, và tất cả những lời dạy của giảng viên là chúng tôi đều tiếp thu một cách rất là rõ ràng, ghi chú rất là tốt. So I also realized that there are a lot of positive changes to my body and to my mind. Sometimes when I was doing meditation and I felt that my body was very light, and it seems to float somewhere in the mid of space. It feels as if there was no more physical body. And then by the time the meditation classes ended at 7 a.m., there was not enough time to eat breakfast, but somehow I always felt this great bliss and happiness, and it makes me feel very relaxed, and it feels light, feels gentle, feels happy. And even though I did not eat breakfast, I had to go to class, and the class lasted for 4 hours, yet my mind was calm. I was able to note down everything that the teacher taught, every word that he said, and I was able to absorb well the teaching. Mặc dầu rằng như quý vị biết, thiền làm mục tiêu là diệt trừ là vọng tưởng, và vì vậy cho nên trong cái quá trình mà tập thiền không bao giờ chúng tôi là quan tâm đến bất kỳ cái vọng tưởng nào, và cứ tiếp tục là như vậy, cho đến là. Và cái thứ hai nữa, như quý vị biết, vào cái thời điểm đó, mặc dầu đã có những cái trạng thái tâm rất là tích cực, nhưng chúng tôi vẫn đang coi thường là kinh điển là Phật giáo. So when we meditate, our goal is to end our conceptual thoughts, and even though we get to the stage where we feel like we can end our conceptual thoughts, still we should continue to progress on the path. But at that time, in my own case, even though there is some positive progress to my mind, yet at the same time I still have doubts and look down on the Buddhist sutras. Và thời gian cứ tiếp tục, và có một hôm thì chúng tôi là nghỉ 2 giờ đầu, và khi nghỉ 2 giờ đầu đó chúng tôi nghĩ rằng không biết là đi đâu, và thế rồi là nhìn thấy cái cửa thư viện là Phật học nằm đối diện với cái thư viện khoa học xã hội,
nằm chỉ cách nhau một cái lối đi là rất là gần, và không bao giờ chúng tôi đặt chân vào cái thư viện là Phật học ấy. Nhưng mà hôm đó do rằng nghỉ 2 tiết đầu, cho nên chúng tôi mới nghĩ rằng thôi, có lẽ rằng là 2 tiết đầu này mình thử đi vào cái thư viện Phật học này xem thử có cái gì ở trong đó. Và thế rồi khi đi vào trong đó, chúng tôi đi ngang qua những kệ sách và cứ là lật qua xem cho vui thôi, để mục đích để mà giết là thời giờ. Nhưng rồi là từ từ chúng tôi tình cờ rút ra được một cái quyển sách mỏng, và khi mà mở ra đọc á, mở ra thấy cái tựa đề là Kinh Kim Cang là giải nghĩa. Lúc đó chúng tôi cũng chưa biết Kinh Kim Cang là cái gì hết, thì cũng dở ra vì nó mỏng và mỏng vậy đó. Nhưng mà rồi chúng tôi cũng vẫn lật mục đích là để giết thời gian mà thôi đó. Nhưng rồi tình cờ chúng tôi dừng lại trên một cái trang giấy, và trong cái trang này nó có một cái câu là ưng vô sở trù nhi sinh là kỳ tông, là nương vào cái chỗ mà không bám víu để làm phát sinh cái tông không bám víu đó. Khi mà chúng tôi đọc cái này, chúng tôi mới giật mình, tại sao là kinh sách mà trước đây mình cho rằng kinh sách là một cái thứ là vô ích, là vô bổ, nhưng mà tại sao là có cái câu nói này, mà cái câu nói này là mình đã từng chứng nghiệm trong khi là thiền định. Vì trong khi là thiền định, chúng tôi thấy rằng có những lúc chúng tôi không còn có cái thân này nữa, có nghĩa rằng không có bám víu vào bất kỳ là một cái gì hết. Và khi đọc được cái câu này chúng tôi rất là ngạc nhiên, và chúng tôi thấy là như vậy là kinh đâu phải là một thứ chơi chữ, mà kinh là một cái nỗ lực dùng ngôn ngữ để mà diễn tả cái trạng thái tâm của là thiền định. Then time passes on. One day, because I had 2 hours of break, I did not have to go to class. I did not know where to go, so by accident, I passes by the library, and this is the library, a Buddhist library within my school. My school is called the Science, khoa học xã hội, tức là social science. My college was named Social Science, and there are 2 different libraries, one for Buddhism and one for social sciences. I'd never even set foot into the library of Buddhism at that time, because I had a break, so I did not know where to go. So I thought, maybe I should try to go to the library of Buddhism to see if there's anything worthy of reading. So then I went inside and I picked up a book, and this book was a thin book, and because it was thin, so I picked it up just to try to kill time. And it actually was the Diamond Sutra. It's a commentary on the Diamond Sutra. I did not even know what the Diamond Sutra was at that time. But then I was reading, I was like skimming through, and I saw the sentence ưng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm, which means we should maintain the mind empty, do not cling to anything, and we should try to maintain this empty mind so that we can cultivate it, the pure mind. So then when I saw that, I became very surprised. I thought, this is really very beneficial. So why in the world did I used to think that the sutra was of no benefit? But if the sutra is not of benefit, then how come this sentence is so profound like this? So because I myself, when I was doing some meditation, I went through this experience of not having a body, and because when you lose your own physical body, then there's nothing else for you to be attached to. Everything became empty, and because everything became empty and there's nothing to attach our mind to, then it was very beneficial, and it was exactly what the sutra was talking about. So I was very surprised. I thought, the sutras are not just a game of words, but the sutras is just a way for the Buddhas to try to use language to explain to us the real experiences of our own mind during meditation.
Và về sau này khi đọc sách thì chúng tôi được biết rằng có những cái vị mà cũng nhờ cái câu này mà được chứng ngộ. Đó là lục tổ Huệ Năng của phái Thiền tông ở bên Trung Quốc. Và ở bên Việt Nam thì cũng có một cái vị là tổ sư của thiền phái Trúc Lâm vào đời nhà Trần. Thì cái vị tổ sư Trần Nhân Tông này cũng là nhờ cái câu nói này mà được chứng ngộ. Then I realized that it was due to this profound sentence of maintain the mind empty, do not cling to anything, that many masters in the past also gained realization. One of them is the sixth father, founder of the Zen tradition in China. The sixth father's name is Hui Nang, Hui Shui, I think in Chinese. And then also in the Vietnamese Buddhist tradition, there's one founder. He is the founder of the Zen tradition of Trúc Lâm. He also became realized after seeing this profound sentence. His name is Trần Nhân Tông. Và thế rồi chúng tôi là tiếp tục là tìm đọc những cái kinh sách của Phật giáo mà thôi. Và bất kỳ những cái kinh sách nào lúc đó chúng tôi chưa phân biệt được kinh sách thuộc cái hệ thống nào, thuộc là nguyên thủy, tiểu thừa hay là đại thừa, chúng tôi chưa phân biệt được. Chúng tôi cứ nghĩ rằng kinh sách nào có lẽ cũng là giống nhau. Vì vậy cho nên là bất kỳ kinh sách nào của Phật giáo chúng tôi đều đọc, và càng đọc là càng hiểu nghĩa, càng đọc và thấy rằng là mình rất là tin tưởng vào cái pháp môn là thiền định. Vì khi đọc những cái kinh sách đó, chúng tôi thường liên hệ lại cái trạng thái tâm mà mình đang chứng nghiệm trong thiền. Và chúng tôi thấy rất là đúng. Đọc kinh sách nào chúng tôi khi mà đối chiếu là với cái tâm của mình chúng tôi thấy đều là đúng hết. Và vì vậy cho nên chúng tôi rất tin tưởng vào những cái kinh sách là Phật giáo. So then I start to try to look for all the texts, all the books on Buddhism to read. At that time I was not able to distinguish between books that belong to the Theravada tradition, or books that belong to the Mahayana tradition, or books that belong to the Pali canon text. I think that they all are the same, and the more I read, the more I become, trust. The more I read, the more I came to trust the text, because I use the text to connect with my own mind, to connect with the experience that I went through meditation. And then I realized that whatever the text was trying to describe actually are all correct, and they are all corresponding to what I experienced. And then I became very devoted to the text of Buddhism. Và chúng tôi thấy có một sự kết nối rất là chặt chẽ giữa lý thuyết và thực hành, giữa kinh điển Phật giáo và thiền định. Và thế rồi là chúng tôi cứ tiếp tục rằng là thực hiện là sự kết nối này, là vừa tập thiền và vừa tìm đọc là kinh sách là Phật giáo nữa. Và thế rồi thời gian tiếp tục là trôi đi, cho đến 2 năm sau khi mà chúng tôi là tập thiền, nghĩa là lúc đó năm chúng tôi là khoảng 22 tuổi. Và khi 22 tuổi đó chúng tôi lại có một cái là thể nghiệm là tâm linh, là thấy rất có là ý nghĩa. Đó là có một đêm chúng tôi nằm mơ và thấy Phật Thích Ca. Thấy Phật Thích Ca là đi cùng với 2 người, là 2 vị sư nữa. Nghĩa là trong 3 vị sư đó là chúng tôi nhìn lên là bầu trời khoảng 9-10 giờ sáng nhìn lên bầu trời rất trong và rất đẹp. Tình cờ chúng tôi thấy 3 cái vị tăng sĩ là bận y vàng rất là đẹp, mà chúng tôi biết người ở giữa là Phật Thích Ca, còn 2 người bên chúng tôi không có biết. Và thế rồi 3 người đó đằng vân, nghĩa là đi từ bên phía tay phải đi qua bên phía tay trái, đi rất là trang nghiêm. Và trong cái không khí như vậy chúng tôi cảm thấy rất là sung sướng. Và chúng tôi là la lên: ô Phật kìa, Phật kìa. Mà thế rồi cũng trong giấc mơ đó là bà mẹ và mấy đứa em đứng gần là nhìn lên, nhưng mà tất cả những người đó nhìn lên mà không thấy, mà họ đều nói đâu
lúc đó chúng tôi la lên, Phật đó mà không thấy à, Phật đó mà không thấy à. Khi chúng tôi la lên là to quá, lúc đó chúng tôi là trở dậy. So what is important is that we need to make the connection between theories and our practice, make the connection between theories and our meditation. Then time continue to pass on for me, and so I continue to try to meditate as well as to read Buddhist books, Buddhist texts. About 2 years later, after the time I started to meditate, when I was about 22 years old, I had a very profound spiritual experience that I think it has some meaning. I had a dream of Buddha Shakyamuni with 2 other monks. I was looking up into the sky at 9 or 10 in the morning, and the sky was very clear. And I saw Buddha Shakyamuni in the middle with 2 other ordains wearing yellow robes on his 2 sides. So 3 of them were up in space, and they start to walk from the right to the left in a very beautiful way. Then I was so happy in bliss, so I said, oh, the Buddha is right there. When my mom and my sister were there, but they did not see the Buddha, and they kept asking, where are they? And I said, they're right there, Buddha's right there, can you see them? Because I yelled out too loudly, and then I woke up. Và một cái giấc mơ rất là ý nghĩa. Ở đây là chúng tôi nói là cái ý nghĩa, cho chúng tôi cũng là không biết là như thế nào. Ý nghĩa là tại vì nó có liên hệ đến cái pháp môn thiền định mà chúng tôi đang hành trì. Đó là giấc mơ mà chúng tôi thấy Phật, thấy Bồ Tát Quan Thế Âm. Trong cái giấc mơ đó là vào lúc là chạng vạng tối, thì chúng tôi đi vào một cái mà đang đi vậy, tự nhiên thấy trước mặt mình là một cái ngọn núi, nhưng mà cái ngọn núi này nó không có cây cối, và chúng ta có thể nói đây là một cái đồi trọc, nó không phải là cao lắm. Và chúng ta thấy, tại sao là từ cái đồi trọc đó mà nó có những cái cụm khói là bốc thẳng lên, và khi mà bốc thẳng lên mây thì chúng tôi nhìn từ trên mây, chúng tôi là nhìn xuống, từ theo những cái cụm khói đó nhìn xuống, thì bẻ ra những cái cụm khói đó nó phát xuất từ trên đỉnh đầu của những cái người đang ngồi thiền. Và khi chúng tôi thấy những người đang ngồi thiền thì chúng tôi rất là hỉ hửng và rất là thích thú, và chúng tôi tới. Và khi chúng tôi là đi nhanh tới để thấy rõ hơn, thì lúc đó Bồ Tát Quan Thế Âm là Ngài hiện ra. Ngài chặn lại, và Ngài nói rằng ta thượng ngươi. Và tức thì sau đó là Ngài biến mất. Thế rồi là một con quỷ là rất là dữ tợn, nó hiện ra và nó nhé cái miệng, là nó há cái miệng trong cuốn, đưa 2 cái răng nanh ra, và thế rồi từ trong miệng nó phóng ra một cái luồng lửa là tới là chúng tôi. Thì lúc đó chúng tôi là tự nhiên là giống như một cái phản xạ, tự nhiên chúng tôi là nhắm mắt lại và suy nghĩ trong một tích tắc thôi, nếu như mình không có cái thân này thì lửa làm sao có thể là đốt được. Thế rồi chúng tôi thấy là lửa nó tới đây xong rồi thì nó dội ra lần thứ nhất. Thế rồi con quỷ đó nó phóng lại lửa lần thứ 2, cũng tới đây, tới gần đụng người rồi thì nó dội ra lần thứ 2, lần thứ 3 phóng tới và cũng dội ra, và lúc đó chúng tôi là trở dậy. And then the second time I had another dream, and I would like to share with you this dream because I think it's very important, the meaning of a dream, even though I'm not sure whether it is like that or not, but still I think the meaning is important for us to try to understand. And also because this dream seems to have a connection with the practice, the meditation practice that I was doing at that time. In the dream I saw the Bodhisattva Avalokiteshvara. It was dark at night, and then I saw a mountain, but on top of the mountains there was no tree, and the mountain was not so high, it was more like a hill, and then I was thinking, oh, how come on top of this hill there's so many smokes that are coming straight up into the sky, into the clouds. And then I also
rise above, and then from above the clouds I try to look down, and then I realized, oh, all these smokes, they came from the top of the heads of all those meditators who were sitting down there. So I was very excited. I wanted to come closer to them to take a look at them, and I ran quickly to try to see them from below, and the Bodhisattva Avalokiteshvara quickly appeared, and he told me, oh, I'm only trying to test you. And so, and then he disappeared. But right after he disappeared, like I said, a demon appeared with two of his fangs. His fangs are showing up, And then he opened up his mouth, and then fire appeared, and then the fire was trying to touch me. But as the fire trying to touch me, I closed my eyes, and within 1 second I thought, if we don't have this physical body, then nothing really can harm us. So there shouldn't be any fear. So the moment the fire touched me, it bounces out, and then that was the first time. And the second time the fire tried to touch me again, then it bounces out again, and then the third time the fire also tried to touch me, and it bounces back out again, and then I woke up, and that was the third time. Và ngoài hai cái giấc mơ đặc biệt đó ra, chúng tôi thường thấy những cái giấc mơ khác rất là rõ ràng. Đó là thường thấy Hòa Thượng Thích Minh Châu là đang giảng pháp trên tầng trời á. Tại vì chúng tôi là nhìn lên thấy Ngài giữa là hư không, và rồi là Ngài ngồi đó và Ngài giảng pháp. Và khi nhìn xuống ở bên dưới một tí thì chúng tôi thấy là cái người nghe là toàn gia đình là Phật tử, toàn là những cái người, là những cái nam nữ là anh vũ mang cái y phục của gia đình là Phật tử. Và rồi ngoài cái giấc mơ, những cái giấc mơ tương tự như vậy, chúng tôi thường có những cái cảm giác là ban đêm nằm ngủ mình cứ cảm giác là mình bay, mà mình bay liền. Lúc đó trong giấc mơ chúng tôi thường nghĩ đấy là mơ hay là thật, nhưng mà trong giấc mơ đó chúng tôi cứ nghĩ rằng là thật, tại vì mình thử mà, là mình thử trong giấc mơ cũng vẫn là kiểm tra lại có thử là giấc mơ hay là thật. Và khi kiểm tra lại chúng tôi thấy thật, và chúng tôi nói ô chà, bữa này là mình sướng rồi, bữa này là mình không cần là phải đi xe hơi, không cần phải đi xe mô tô gì hết. Bây giờ mình có thể bay từ chỗ này qua là chỗ khác. Và chúng tôi thử có cái thử đấy có phải giấc mơ hay là thật. Và rồi chúng tôi nói bay này, thế là bay lên ngọn cây này, bay, mà nó bay lên ngọn cây. Và chúng tôi nói ê, bây giờ là làng xuống này, và hắn làng xuống. Và chúng tôi nói đang bay xéo qua này, hắn bay xéo qua. Vì chúng tôi muốn thử lắm, chúng tôi muốn thử rằng cái đấy là giấc mơ ảo hay là thật. Và chúng tôi là thử. Và khi mà chúng tôi là nói đi đâu thì nói đi đó, bay. Và chúng tôi cảm giác bay liền như là như chim. Và chúng tôi là thấy mà sung sướng quá. Bữa này là mình không cần phải là đi bộ hay là dùng những cái phương tiện là xe cộ nữa, mà bây giờ mình chỉ cần là bay. So other than those two dreams, I also had dreams that were very clear, very vivid, and I continue to see my root teacher, the great Venerable Thích Minh Châu, giving teaching in the sky. Excuse me. I also do. All the words scarf. So the sky, he was giving teaching in the middle of space, and when I looked down at the participants, the listeners, I saw that all of them are from the youth group in my temple. They were wearing a Buddhist youth group clothes, and in addition, I continue to have dreams where I saw that I fly in the sky, and during the dream state, I try to examine the dream to see whether this is real or this is not real. Because I try to examine it, to try to make sure that it is real and it's not just
dream, I felt great bliss, and then I kept thinking, oh, now we don't need a car anymore. I can fly from here to there, and I tried to make sure that it is real. So I tried to tell myself, let's fly up to the tree now. So I flew up to the tree, and I said, let's fly down now. And then I flew down and said, let's fly to this direction, fly to that direction, and I ended up doing all that in the dream state. So it is because due to my intention to test the dream to see whether this is my illusion or this is really happening according to my intention, then wherever I want my body to go, it would go directly to where I intended for it to go. I flew around like a bird. Then I thought, oh, this is very easy, very blissful. No need to use my feet to walk, no need to use the car to go around. Và rồi chúng tôi tiếp tục là vẫn là ngồi thiền hàng ngày và tìm đọc là kinh sách. Và sau đây chúng tôi xin giới thiệu với quý vị một vài cái bài kinh là nó có liên quan đến cái đề tài là hôm nay, nó có liên quan đến cái gọi là hỷ luận, là vọng, tưởng, papancha hay là monkey mind. Và rồi trong những cái bài kinh này, Đức Phật là chỉ ra cho chúng ta thấy là cái nguồn gốc hay là cái sự xuất hiện của chúng là từ đâu, và rồi Ngài chỉ cho chúng ta cách để mà chúng ta là diệt trừ chúng. So then, those are just my own stories or experience of doing meditation and reading Buddhist texts. I continue to meditate and I continue to read Buddhist texts. But today what I would like to do is to share with you some of the sutras that were given to us by the Buddha himself, and he showed to us the monkey mind. He explained to us what the monkey mind is when he talked about papancha or proliferation. The monkey mind, he showed us the source of this monkey mind, and he tried to show us where the monkey mind came from, the origin of the monkey mind, and how we can actually overcome this monkey mind. Và những cái bài kinh này là nó nằm trong là kinh tạng là Pali thuộc hệ thống Phật giáo Nguyên Thủy. Sở dĩ chúng tôi chọn những cái bài kinh này vì những cái ngôn ngữ và ý nghĩa của nó là gần gũi là với chúng ta hơn. Và bài kinh đầu tiên đó là bài kinh là Mật Hoàng hay là Madhupindika Sutta trong tiếng Pali, có nghĩa là mật hoàng hay là cái viên là mật. I select some of these texts or sutras. They are from the Pali tradition, the so-called origin vehicle, and I selected these sutras to share with you because the language that was used in these sutras are actually very close to us these days. And the first sutra that I would like to share with you is an excerpt from the Madhupindika Sutra, which the meaning is the ball of honey. It has to do with the yellow honey, and this is a ball of honey. Trong cái bài kinh này thì mở đầu có một cái vị là đến hỏi Đức Phật rằng Ngài có quan điểm gì, Ngài dạy gì. Lúc đó Đức Phật là trả lời rằng đối với một cái người mà không còn bị cả cái vọng tưởng chi phối nữa, ám ảnh nữa, thì cái vị đó sẽ không tranh chấp với bất kỳ ai và bất kỳ ở cái quốc độ nào, chư thiên, phạm thiên, vân vân. So in this sutra of the ball of honey, it started with one person coming to ask the Buddha one question. He asked, "Oh, the Blessed One, what are you teaching? What is, your view? What are you trying to teach us?" So the Buddha was saying that if someone who is no longer affected by concepts, no longer affected by conceptual thoughts, due to that, he will no longer quarrel with anyone, either in the God's realm or in the Brahman's realm.
Và khi mà cái cuộc gặp gỡ này, chúng tôi nghĩ đây là một cái sự thách thức cho là Đức Phật. Tại vì cái câu hỏi được đặt ra là Ngài dạy gì và có quan điểm gì. Thì đây là một cái câu hỏi mà chúng tôi cho rằng là một cái sự thách đố và muốn sự bắt chẹt của cái người là ngoại đạo đó. Vì thường thường là khi chúng ta được hỏi rằng bạn có cái quan điểm gì về kinh tế, bạn có quan điểm gì về chính trị, bạn có quan điểm gì về gia đình và vân vân, thì chúng ta mới biết để trả lời chứ. Nhưng đây tự nhiên hỏi một cái câu hỏi mà chung chung, bạn có quan điểm gì, Ngài có quan điểm gì, Ngài dạy gì. So in this meeting between the Buddha and the non-believer, it seems like the non-believer was trying to challenge the Buddha. Usually when you ask a specific question to people, for example, if you ask someone, what is your view on the economics, what is your view on the politics, a specific question like that, then you will be able to answer the specific topics. But here this way, the non-believer was trying to challenge the Buddha because the question was just like so general. The question was, what is your view? What are you trying to teach? It's way too general. Và chúng tôi thấy rằng câu trả lời của Đức Phật là rất là hay. Vì là cái câu trả lời là có vẻ chung chung. Cho nên Đức Phật cũng là tìm cách trả lời là chung chung. Và cái chung chung đó ở đây, đó chính rằng là hí luận, là vọng tưởng. So I think that the Buddha's answer is actually very profound. It's a great answer because the question was so general, so then his answer also is a general question, yet it led us to understand that proliferation or the monkey mind is actually our conceptual thoughts. Và rồi cái câu hỏi và cái câu trả lời của Đức Phật có vẻ ngắn gọn như vậy, làm cho một số các vị tỳ kheo khi nghe được thì các vị tỳ kheo này rất là bâng khuâng và muốn tìm hiểu cái nghĩa lý là rõ hơn. Và thế rồi vào buổi chiều thì các cái vị tỳ kheo này mới đến tìm một cái vị sư huynh kinh nghiệm và có trí tuệ hơn, đó là ngài Mahakachana hay là Đại Ca Chuyên Viên. Thì khi tìm tới cái vị Đại Ca Chuyên Viên này thì những cái vị tỳ kheo này cũng lặp lại là cuộc đối thoại hồi sáng như vậy đấy. Và bây giờ rất mong là sư huynh, đại huynh là hãy phân tích thêm cho chúng tôi hiểu cái nghĩa lý ngắn gọn mà Đức Phật trả lời. So actually the answer that the Buddha gave was short, it was condensed. And the monks who were there, who listened to this answer, they didn't really understand it deeply enough. They felt a little confused and they kept thinking about it, and then they want to understand the meaning more deeply. So in the afternoon, they went to one of the elderly brother in the sangha. The name of the elderly brother is Mahakachapa, and they wanted to ask him, can you please explain to us, can you please analyze the Buddha's answer to us? This elderly brother had more experience and was more wise than them. That's what they thought, and they wanted Mahakachapa to please repeat the answer of the Buddha and to clarify it. And so, and due to that, they could understand a little better of the Buddha's answer. Và ngài Đại Ca Chuyên Viên đó đã trả lời, đã phân tích cái câu nói ngắn gọn của Đức Phật đó là như sau. Khi cái con mắt của mình nó tiếp xúc với cái đối tượng là sắc thì nó sẽ cho ra một cái biết gọi là nhãn thức. Nhãn thức là cái biết của cái con mắt. Và thế rồi cái dòng tâm đó sẽ tiếp tục. Nếu như không là dừng lại thì nó sẽ cho ra là xúc. Xúc là sự tiếp xúc. Rồi xúc sẽ cho ra thọ.
thọ sẽ cho ra tưởng, tưởng rồi sẽ cho ra tác ý, rồi tác ý sẽ dẫn đến hỷ luận vọng tưởng, ám ảnh chi phối là cái người đó. So then Mahakachapa tried to analyze the Buddha's answer to help his other brothers. He said that the Buddha was saying that when your eyes met the forms, or when your eyes are in contact with the forms, then it created the eye consciousness. It is the knowing from the eyes that creates this eye consciousness, and then the mind consciousness will continue on. And if you don't stop it right at that moment, then it will create the feeling consciousness. And if the feeling consciousness doesn't stop, then it will create the sensation consciousness. And if the sensation consciousness doesn't stop, then it will create the perception consciousness with all these conceptual thoughts that will lead to proliferation, that will lead to the monkey mind. And then we will be deeply affected by all of these consciousness and all of these conceptual thoughts. Và như vậy chúng ta thấy là Ngài Đại Cá Chân Viên đã cho chúng ta thấy như vậy rằng là cái hỷ luận vọng tưởng hay là cái monkey mind này nó phát xuất từ những cái giác quan của con người của chúng ta là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Khi 6 cái giác quan này nó tiếp xúc với 6 đối tượng của chúng thì sẽ làm phát sinh ra một cái tiến trình tâm như là vừa nói. Nghĩa là khi con mắt hoặc là lỗ tai mà nó tiếp xúc với đối tượng của chúng thì nó sẽ cho ra một cái tiến trình tâm là thức, rồi xúc, thọ, tưởng, tác ý, hỷ luận vọng tưởng. Hỷ luận vọng tưởng đây là pa-pancha trong tiếng là Pali đó. Và cái pa-pancha này nó sẽ ám ảnh chi phối là cái người đó. Như vậy là chúng ta thấy là monkey mind hay là cái pa-pancha này là nó phát xuất khi có sự tiếp xúc của 6 giác quan của mỗi người chúng ta với 6 đối tượng là của chúng. So then what the elderly brother Mahakachapa was trying to explain is that all these conceptual thoughts or proliferation originated from our 6 senses. So our 6 senses are our eyes, our ears, our nose, our tongue, our body, and our thinking, our thoughts. So whenever our mind, whenever our eyes or our nose meet with the objects of the eye and of the nose, then a mind process start to take shape. So then, for example, if our eyes start to be in contact with the object of the eyes, then the process begins with the consciousness. Then it goes to the contact. Then it goes to the feelings. Then it goes to the perception. Then it goes to the thoughts, and then it goes to proliferation. And so proliferation or conceptual thoughts or papancha are one and the same. And then the papancha, the proliferation, the conceptual thoughts begin to affect us in different ways. So everything again boils down to our 6 senses and how our 6 senses met with their objects. Và rồi vì Đại Cá Chân Viên đó nói tiếp, và nếu như không có sự là gặp gỡ của con mắt với là sắc thì sẽ không có thức, và không có thức thì sẽ không có xúc, không có thọ, không có tưởng, không có tác ý, không có hỷ luận là vọng tưởng chi phối là người đó. Và như vậy cái câu trả lời của Ngài Đại Ca Chân Viên này cho chúng ta thấy rằng
Vậy khi mà 6 giác quan của chúng ta tiếp xúc với 6 đối tượng, nếu như chúng ta chặn lại để đừng cho cái tiến trình của tâm nó dẫn đến hỷ luận, thì đây là một cái cách mà để chúng ta chặn đứng cái tâm hỷ luận, vọng, tưởng ám ảnh là chúng ta. So what he was saying that everything originated from the contact between the eye and the object of the eye, which is form. So let's say if when the eyes meet the form, but the eyes are not attached to the form, then there will be no consciousness arising. There will be no contact, no feelings, no perception. There will be no consciousness. Then there will be no contact, then there will be no feelings, then there will be no conception, then there will be no thought, and then there will be no proliferation or the monkey mind. So the answer is trying to show us that, for example, when our 6 senses begin to meet with the 6 sense objects, if we know how to stop it right then and there, not letting one lead to another, then the process of the mind proliferation will not begin to work in such a process. And if we won't allow it to start the process to begin with, then we'll be able to stop all the proliferation or the monkey mind. Và tiếp đến chúng tôi xin giới thiệu tóm tắt quý vị một cái bài kinh thứ hai. Đó là bài kinh căn bản pháp môn, hay là Mula Pariyaya Sutta. So now I would like to introduce to you the Buddha's words in the second sutra, which is the Mula Pariyaya Sutta. Và trong cái bài kinh này thì Đức Phật là nói rằng có 4 hạng người trên cái thế gian này. Hạng người thứ nhất là phàm phu, hạng người thứ hai là hữu học, hạng người thứ ba là A La Hán, và hạng người thứ tư là Như Lai hay là Tathagata. So then in the second sutra, the Buddha was talking about 4 types of people in this world. The first type is the mundane people. The second type are the people with who have the education. Hữu học là training. Oh, trainers, yeah. So the second type of people are the people who have trainings, and the third people are the people who are called the Arhat, and the fourth type of beings are the Tathagatas, the Buddhas. Hạng người đầu tiên là hạng người là bình thường hay là phàm phu, là cái đặc biệt, là cái nhận thức của cái hạng người đầu tiên này là họ đặt trên cái nền tảng là 6 giác quan tiếp xúc với 6 cái đối tượng, và họ sẽ tạo ra một cái hiểu biết mà Đức Phật gọi là Sanjanati. Đây là tiếng Pali. Sanjanati là một cái biết, mà cái biết này nó dựa trên cái cơ sở là 6 giác quan tiếp xúc với 6 cái đối tượng. So then for the first type of people, the mundane people or the ordinary people, we have the kind of knowledge that was based on how our 6 senses meet with our 6 sense objects. And this is called the Sanjanati by the Buddha. And our knowledge, or the knowledge of the ordinary beings, was solely based on their understanding of how the 6 senses meet with the 6 sense objects. Everything was based on that kind of contact between the 6 senses and the 6 sense objects. Thì trong cái biết của hàng người phàm phu này là nó có cái đặc điểm là nó phân biệt có chủ thể và khách thể. Và rồi từ sự phân biệt chủ thể và khách thể đó mà có cái sự là so sánh hơn thua về cái chủ thể đó. Và rồi nó có cái đặc điểm nữa là gì? Là nghĩ rằng là cái khách thể đó
là có thể tạo ra là thế giới. Và trong cái samsara-nati hay là cái hiểu biết đó là nó nghĩ rằng cái khách thể hay là cái đối tượng đó là sở hữu, là thuộc sở hữu, là của mình. Và rồi cũng trong cái loài nhận thức samsara-nati đó thì nó là thích thú và cảm thấy rằng là thích thú và muốn là chiếm hữu. So in this kind of mundane, ordinary understanding or knowledge, there is a great separation between the object and the subject. The subject and the objects are dualistic. So then, due to this dualistic separation, we try to compare between the subject. We try to compare between this and that, and we understand that, and we think, from our understanding, we think that the object can actually create this world. It is due to the existence of the objects that we have this world. And so from the understanding of samsara-nati, the understanding of the ordinary people, we think that we can actually own these objects, and we think that the objects are actually something that we can own, and it is ours. So and then we also develop this kind of joy in owning the objects, and it is due to this that we create a lot of duality. Hàng người thứ hai là hàng người là hữu học, và Đức Phật là hàng người hữu học là cái hàng người mà trong danh từ Phật học gọi là dự lưu, nhất lai và bất lai, là những người đã có hành thiền và họ đã có một số là chứng nghiệm. Và với những cái người này thì Đức Phật là đặt cho họ một cái trình độ nhận thức, trong tiếng Pali gọi là abhijanati. Abhijanati đây là một cái trình độ nhận thức không phải đặt trên cái nền tảng 6 giác quan tiếp xúc với 6 cái đối tượng, mà đặt trên cái nền tảng đó là thiền định. Và chúng ta nên lưu ý là cái hàng người thứ hai là họ đã bắt đầu, cái nhận thức của họ đã có sự chuyển đổi rằng là ngang qua là thiền định. Và vì ngang qua cái thiền định này thì hàng người này là họ không có tham đắm như cái hàng người đầu. Họ không có hoan hỷ, thích thú vào những cái đối tượng là nhận thức, mà những cái đối tượng mà nhận thức đây chúng ta có thể gọi là thế giới. Những cái gì mắt thấy, tai nghe, mũi ngửi hương, lưỡi nếm vị, thân xúc chạm và ý đối với pháp, thì chính 6 giác quan tiếp xúc với 6 đối tượng đã tạo ra một cái thế giới. Thế giới mắt thấy, tai nghe đó, vân vân. Thì chính những cái thế giới này người phàm phu á, là họ là tham đắm vào đó. Cái chữ tham đắm đây là craving hoặc là tăng ha, là họ tham đắm. Họ tham đắm vào cái thế giới đó, những cái thế giới mà mắt thấy tai nghe đó. Vì sao mà họ tham đắm? Tại vì họ không có hiểu, họ không có tuệ trí được, họ không hiểu. Nhưng mà cái hàng người thứ hai hữu học đấy á, thì cái hàng người này đã có qua một cái giai đoạn trình độ là tu thiền, cho nên đối với cái thế giới mắt thấy tai nghe đó thì họ bắt đầu là dừng lại, họ là hạn chế cái sự tham đắm vào những cái thế giới mắt thấy tai nghe đó. So the second type of beings, the beings who have been trained, in Vietnamese we call the dự lưu, nhất lai, bất lai, and these people, they have been trained with meditation. They have practiced this meditation, and some of them have already attained some realizations in their meditation. So according to the Buddha, he said that
the understanding of these people, the second type of beings, the people with training, their knowledge is called abhijanati, which is not based on the foundations of how the six senses meet with the six sense objects. These peoples or the knowledge of these people with training are actually based on their meditation. So due to they have practicing meditation and have realized during their meditation, their knowledge or their understanding started to change and to be solely based on meditation alone instead of on the six senses and the six sense objects. And because of that, they no longer crave for things in this world. They no longer feel great interest in this world. When they look at the world in itself, the things that they see, the things that they hear, the things that create this world in a mundane sense do not bring great interest to them anymore. They don't crave for them, and they don't crave for this world the way the ordinary beings crave to the world. And so, but why is that they no longer crave or yearn for it? It's because now they have a deeper understanding based on wisdom. So tuệ chi is like the knowledge based on wisdom. And so these beings with training, they go through the different phases of meditation. Then they see the world as it is. They no longer crave for the things that their ears or their eyes come into contact with, and they try to minimize or to control their craving. Và khi những cái vị hữu học này tiếp tục là thiền định, đến một lúc là họ đã diệt trừ được những cái vọng tưởng tham sân si, chứng được quả vị A-la-hán. Và Đức Phật gọi những cái vị này, cái trình độ nhận thức gọi là Parijanati, hay là còn gọi là liễu tri. So then the third type of beings, after the beings with training continue to progress in their meditation, and they were able to overcome the three poisons of desire, hatred, and ignorance, then they would become the arahats. So according to the Buddha, the knowledge or the understanding of the arahats, it's called parijanati, and parijanati actually means complete or full understanding. So liễu chi means understanding it fully and deeply. Và rồi vị A-la-hán này tiếp tục là thiền định sâu hơn nữa, thì cái tâm thức của cái vị này được nâng cao lên một cái trình độ là sau cùng, đó là Như Lai hay là Đức Phật, là một cái vị là toàn tri, là một cái vị là thấy biết, là đầy đủ. Và chính cái giai đoạn là sau cùng này là Như Lai hay là Phật thì mới đoạn trừ được cái nhân tố gọi là cái sự là tham ái, trong tiếng Pali gọi là tăng ha. Và chính cái tham ái này là cái nguyên nhân để khiến cho một cái con người hay là một cái hữu tình luân hồi sinh tử là khổ đau. Và cái trình độ này thì Đức Phật gọi đó là Parijanati hay là tuệ tri. So then as the arahats continue with their meditation, they were able to raise their understanding, their mental understanding to the highest realization or the highest level, where they would be called Tathagatas by the Buddha. And Tathagatas are the ones who now have omniscient mind or omniscient knowledge. They were able to overcome the reason to samsara, the reason that leads to samsara, and it's called tangha. And the reason that leads us to samsara is actually our own desire. They no longer have any sorts of desires, and at the same time, they have what's called pajanati, which is tuệ chi, which is the full knowledge based on wisdom.
Và như vậy là qua 4 hạng người này, chúng ta thấy là Đức Phật đã chỉ ra cho chúng ta thấy hạng người đầu tiên là hạng người là phàm phu, và 3 cái hạng người sau cùng á, là những cái hạng người đã được tu tập là thiền định. Đây là điều mà chúng ta cần phải thấy cái tầm quan trọng của là thiền định. Nếu như không có thiền định thì chúng ta sẽ khó mà đạt tới cái mục tiêu là giải thoát. So what the Buddha is trying to show us about these 4 types of peoples is except for the first one, who are the ordinary mundane beings, the beings belonging to the second, third, and fourth categories all progress on the path based on meditation. And so that in seeing it in that way, we can understand the importance of doing meditation. And without meditation, it is very difficult to attain liberation. Và cái đối tượng hay là cái thế giới để cho 4 hạng người này nhận thức á, là bao gồm là có thể nói là hầu hết, đi từ những cái dạng vật chất là cụ thể cho đến những cái dạng tinh thần tinh vi, qua những cái cấp bậc là thiền định, và cho đến là rốt ráo là sau cùng là không có chấp thủ bất kỳ là hữu hình hay là vô hình. Và trong những cái thế giới vô hình đó là bao gồm rất nhiều những cái cảnh giới của những cái vị là chư thiên, chư thiên thấp, chư thiên cao, và trong đó chúng ta cần lưu ý một điều là trong những cái đối tượng đó thì Đức Phật là có chỉ ra là bao gồm những cái gì mình thấy, những cái gì mình nghe, những cái gì mình cảm xúc và những cái gì mình nhận biết, thì tất cả chúng đều là ảo cả. Do vậy cho nên là người mà có thiền định thì cái người đó họ đang tiếp cận là cái phương pháp giải thoát ngang qua sự là buông xả tất cả những cái gì họ thấy biết. Nghĩa là họ buông xả là tất cả là những cái gì trong cái thế giới này. Và buông xả đấy có nghĩa là gì? Buông xả tất cả những cái thế giới ảo là virtual world, những cái thế giới ảo mà do cái tâm lý chủ quan của mình là tạo ra, là do cái monkey mind là tạo ra. Và khi mà buông xả như vậy á, thì tự nhiên cái thế giới thật là nó hiện ra, là cái thế giới thật. Tất nhiên những cái gì mắt thấy tai nghe thì tự nhiên là nó sẽ hiện ra. Khi buông xả thế giới ảo thì thế giới thật là nó hiện ra. Thì thế giới ảo này chúng ta có thể hình dung ví như là những cái áng mây nó che mặt trời, nó che những cái áng mây toàn bộ, nó che mặt trời. Nhưng mà khi những cái áng mây đó tan đi thì mặt trời tự nhiên là sẽ hiện ra. Và cái đám mây đó, những cái đám mây đó chúng ta gọi là thế giới ảo, mà mặt trời là thế giới thật. Regarding our world, regarding the sense objects, we gain our knowledge from different types of objects. From physical objects that are very practical, that are very solid, to objects of our mental understanding, which are mental objects and are very subtle. So we progress our understanding on the world through all these objects, and then we became very attached to these objects. We attach to things that have forms, and then we also attach to things that don't have any forms. But when what the Buddha is trying to teach us is not to be attached to any of these objects, whether form or formless. When we are attached to things that are formless, then we also become attached to the realms of the gods, the higher gods and the lower gods. We became attached to their world. So then we have to be very careful not to be attached to the sense objects.
So our world is made up of many sense objects, things that we see, things that we hear, things that we feel, things that we touch. But we need to understand that everything that we hear, we feel, we touch are actually illusionary, are illusions. And so they're not real. And so what the Buddha is saying that when we come into contact with these sense objects, the best method is to let go, to become detached. Anything in this world, we should try to be detached, not to be attached to. And because the Buddha called this world as the virtual world, it's a world that's based on our imagination. It's based on our monkey mind. It's based on our subjective mind. So this virtual world that the Buddha was talking about, once we let go of this world, we are no longer attached to this world, then naturally the reality will appear. The real world as it is will appear. The moment we let go of all the illusions, then the reality will manifest. The illusions are just like clouds that do not let the sun shine. It's blocking the sun. But once we let go of all these clouds, we let go of our illusions, then naturally the sun will shine. Naturally the real world will appear to our eyes as it is. Và đến đây vấn đề được đặt ra là chính cái monkey mind hay là cái papancha hệ luận vọng tưởng đó bây giờ làm sao để loại trừ chúng. Và trong tất cả những lời dạy của Đức Phật thì có rất nhiều cái phương pháp để giúp cho chúng ta loại trừ những cái monkey mind đó. Và một trong những cái phương pháp mà có thể nói là hữu hiệu nhất mà Đức Phật thường mà Đức Phật nói đó là trong cái bài kinh gọi là Tứ Niệm xứ hay là Satipatthana Sutta. Thì trong cái bài kinh Tứ Niệm xứ này, Đức Phật nói đây là cái con đường độc nhất mà cái chữ Pali nó gọi là Eko Maggo, cái con đường độc nhất hay là cái con đường ngắn nhất, cái con đường trực tiếp giúp cho chúng sinh là thoát khỏi những cái là vọng tưởng là chí phối và sẽ đạt được đến chánh trí, đạt được là cái sự là những cái giai đoạn cao mà chúng ta có thể gọi là cái giai đoạn là thứ ba, dự lưu, nhất lai và bất lai. Và cái thiền định được Đức Phật luôn luôn là ca ngợi. Trong khi chứng ngộ là Ngài ngang qua thiền định, trong suốt đời giảng pháp thì Ngài dạy các đệ tử của Ngài là hãy thiền định, chớ có buông lung, chớ có hối tiếc. Và ngay trước khi nhập niết bàn, Mahaparinibbana, thì Đức Phật cũng dặn lại lần cuối cùng là Ngài nói rằng những ai mà hành trì thiền, đặc biệt là thiền tứ niệm xứ, thì đó là những cái đệ tử là cao nhất trong số các đệ tử là của Ngài. So, if we understand the monkey mind as a papancha, as the Buddha has explained to us, then the issue here has to do with how to, eliminate this monkey mind. So the Buddha has taught us many methods in order to eliminate this monkey mind. And one of the methods that is the most effective, and the Buddha has again and again mentioned about this, it has to do with meditation, especially the meditation of the four foundations of four mindfulnesses, as the Buddha has taught in the Satipatthana Sutra. So he said if you meditate on the four mindfulnesses, this is the only way, this is the single way, and it's called Eko Maggo. It is the shortest way, this is the most effective way to deal with our conceptual thoughts, to eliminate our conceptual thoughts, to gain the correct view, the correct wisdom mind, and to progress to the highest realization.
and it's called dự lưu nhất lai bất. So dự lưu is called stream entry, which is like we entering the stream. Nhất lai is only one time coming back, and bất lai is never coming back again. So then in meditation, about meditation, the Buddha has praised this meditation as the highest method of realizing the highest, stages, and so he continued on to encourage his students to meditate, and he kept saying to his students on and on that you need to meditate, don't become lazy, don't become distracted, don't regret. And so even before he entered parinirvana, right before he passes, again he told his students that those who practice meditation, especially the meditation of the four mindfulnesses, are my highest disciples. Như vậy là đến đây quý vị có thể thấy được ra đó, chính là cái monkey mind hay là cái papancha hay là cái hỷ luận vọng tưởng là ngang qua 6 giác quan. Và vấn đề là chúng ta làm sao chặn cái tiến trình là dẫn đến hỷ luận này là qua nhiều cái phương pháp. Và cái phương pháp mà theo Đức Phật Thích Ca cho biết cái phương pháp ngắn nhất đó chính là cái thiền tứ là niệm xứ đó. Và như vậy là quý vị đã biết là cái monkey mind hay là cái hỷ luận vọng tưởng thì nó sẽ làm cho cái tâm thức của chúng ta là tạo ra một cái thế giới ảo, tạo ra một cái thế giới ảo. Và trong cái thế giới ảo đó thì nó đã chứa đựng những cái yếu tố là khổ đau liên hệ đến tham là sân si. Và vì vậy cho nên rằng là chúng ta một khi mà không còn cái thế giới ảo là đó nữa, với những cái phương pháp của Đức Phật thì chúng ta sẽ dần dần chuyển đổi cái tâm thức, chuyển đổi cái tâm thức của mình từ cái hướng ngoài vọng tưởng thì bây giờ chúng ta sẽ là hướng nội để mà loại trừ những cái vọng tưởng đó. Và khi những cái vọng tưởng đó mà được là diệt trừ thì tự động chúng ta sẽ thấy được cái thế giới thật, cũng là ngang qua 6 giác quan, nhưng mà không còn bị vọng tưởng chi phối như trước đây nữa, mà bây giờ là nó là cái thế giới thật. Và khi mà tâm thức của chúng ta không còn bị vọng tưởng, mà thay vào đó là một cái thấy biết thế giới thật, thì đó cũng có nghĩa rằng là chúng ta đã thoát khỏi là khổ đau, không còn bị là những cái vọng tưởng của tham sân si như trước đây là chi phối nữa. Then now we understand that our conceptual mind, or our monkey mind, our proliferation, actually arise through our 6 senses. So the question is how to stop the progression of these 6 senses so that they can no longer affect us. We can do that through many different methods, but the Buddha had said again and again that the shortest way is through the practice of the 4 mindfulnesses. So it is the monkey mind that creates our consciousness that leads to the establishment of the virtual world. But in this virtual world, it has all the conditions that would bring us to suffering, because all these conditions are related to our 3 poisons of desire, hatred, and ignorance. So what we need to do is to practice, and when we no longer are attached to this virtual world through the meditation practices that was taught by the Buddha, then our
mind consciousness will begin to transform, to change. And so instead of having a consciousness that looks outward and create conceptual thoughts, we will be able to look inward and to use the same mind to eliminate the conceptual thoughts. So then once we can eliminate our conceptual thoughts, then automatically the real world as it really is will appear to us. It is, they say it's still through the six senses that we see the world, but we are no longer affected by our conceptual mind. So then the real understanding, the real knowledge will appear, and at the same time, if the real knowledge will appear, then we will be able to liberate ourselves from the suffering, because we are no longer affected by the conceptual mind of desire, hatred and ignorance. Cảm ơn quý vị rất nhiều đã lắng nghe bài pháp hôm nay, và cầu nguyện là chính Đức Phật của quý vị hộ trì là quý vị. Xin dừng lại ở đây. So thank you so much for listening to this Dharma talk today, and I pray that may the Buddha, may your own Buddha be able to bless you. So thank you so much. Do